Khu vườn lẽ thật xin chào các bạn. Một ngày mới tốt lành. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn về làm nhà ha, làm nhà và chuẩn bị đời sống cho sống ở trong khu vườn với một cái chi phí thấp và tối thiểu để có thể sinh hoạt và không có bị khó khăn trong những cái lúc bắt đầu xây dựng khu vườn, hay là xây dựng khu vườn rừng thực phẩm, hay là xây dựng khu vườn rừng, hay là bỏ phố về quê mà mới đầu chi phí cần để sử dụng cho nhiều vấn đề trong cuộc sống và muốn giảm chi phí tối đa, nhưng mà sinh hoạt trong đời sống thì không có bị quá chật vật khó khăn bởi thiếu những cái cơ sở hay là tiện nghi tối thiểu trong sinh hoạt để không có quá vất vả. Thì sáng hôm nay mình chia sẻ qua cái quá trình mình xây dựng nhà, cũng như là bắt điện hay là những cái vật dụng sinh hoạt khác trong cái gia đình của mình, để rồi các bạn cũng có cái để mà tham khảo và cân đối cái tài chính các bạn, để các bạn có thể thực hiện và cũng như là chuẩn bị cái cuộc sống trong khu vườn hay là những cái nơi xa xôi, nó không có quá bị bỡ ngỡ hay là khó khăn mà nó làm cho các bạn cảm thấy mệt hay buồn. Mình sẽ chia sẻ với các bạn bây giờ và trò chuyện cùng với các bạn ha. Thì khi mà mình mới mua đất để mà làm vườn á, thì mình hầu như là không còn có tài chính nữa. Thì sau đó thì mình nghĩ đến việc là mình sẽ nhờ những người địa phương làm một cái nhà bằng khung sắt. Vì lúc đó ở mình thì chưa có điện các bạn. Có nghĩa là đất của mình thì chưa có điện. Mà tính của mình thì cũng không có thích nhờ vả các bạn. Mình không thích nhờ vả, nên là mình thường hay cố gắng tìm cách giải quyết mọi thứ trong cái khả năng của mình và hạn chế nhờ vả các bạn. Nhờ người này nhờ người kia đó. Tính của mình thì ngại cái điều đó các bạn. Từ nhỏ đến giờ cũng như vậy đó. Mình ngại cái điều đó. Và mình cố gắng để mà mình có thể sắp xếp mọi thứ. Thì lúc đó mình nghĩ rằng nấu cơm bằng củi. Nấu cơm bằng củi ha. Vì nghĩ rằng nấu cơm bằng củi nó cũng ngon mà. Nhưng mà khi nấu cơm bằng củi đó thì nó vất vả lắm các bạn. Mùa nắng thì mình không có thiếu củi. Mình ở trong vườn thì mùa nắng không thiếu củi. Nhưng mà mùa nắng thì nó bị lại là trời nó rất là nóng. Mà trời rất nóng mà bạn nấu cơm bằng củi nữa thì nó rất là vất vả. Đặc biệt là những người mà ở phố đó, mà lâu này ở máy điều hòa nè, ở nhà mát nè, nấu cơm điện quen rồi và cũng chưa quen thổi lửa, thổi củi nữa đó, thì phải nói là rất là cực các bạn. Nói là rất là cực. Và rồi gió thổi nữa, rồi mồi củi hoài không cháy. Thì đó là dành cho những bạn mà không biết về mồi củi luôn á các bạn. Vì chưa từng ở quê, chưa từng nấu bếp củi. Và có nấu rồi thì lâu năm rồi không có dùng bếp củi nữa. Thì bây giờ dùng lại nó cũng là một sự khó khăn các bạn. Và mình cứ nghĩ rằng thôi thì mình nấu củi ăn cho nó ngon cơm. Nấu nướng bằng củi thì cái gì cũng ngon hơn. Nhưng mà sau đó cái bất tiện của nó là khi gió thổi nè, để mà mồi một cái bếp lửa để mà nấu thì rất là vất vả. Mà gió vùng cao thì rất là mạnh. Đó là mùa nắng các bạn. Rồi nếu mồi được rồi thì nấu thì nó nóng lắm các bạn. Rồi lửa, nếu mà chúng ta không có biết che chắn thì lửa nó không có ổn định các bạn. Thì nấu lúc cơm chín, cơm sống, rồi tro trấu bay mù mịt vân vân. Và bởi cái đó rất là vất vả. Còn mùa mưa thì các bạn đi tìm củi thì rất là cực, vì nó ướt hết. Còn các bạn để dành thì cũng không có chỗ, nó tốn diện tích, nó dơ nhà. Nếu như các bạn chưa có chi phí để làm nhà rộng hay có kho.
Rồi khi mà nó ướt nữa thì các bạn nấu, mùa mưa nữa thì nó thổi lên thì nó lau cháy cùng cực hơn cả mùa nắng nữa. Và khói bay, khói lên thì cay mắt cho những bạn chưa quen. Nên tóm lại là chúng ta sẽ phải nấu nồi cơm điện. Còn bếp củi thì chúng ta dành để rang những cái đó trong những ngày đẹp trời, rang cái gì đó, nướng cái gì đó, lâu lâu chiêu chiêu một bữa thì được. Chứ còn chiêu suốt 365 ngày thì thì rất là thì rất là cực các bạn. Và nếu nó có nồi cơm điện thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta phải bắt điện. Thì giải pháp đó là các bạn có thể hỏi câu tạm điện của nhà hàng xóm các bạn. Nhưng mà thì gặp những hàng xóm tốt thì tốt. Còn không thì nó cũng có những cái rắc rối về sau. Rồi bạn cũng phải đầu tư, có kéo điện thì bạn cũng phải dựng cột, dựng trụ, mua dây điện. Thì tất cả những cái đó nó chi phí nó cũng không có rẻ các bạn. Rồi mua đồng hồ điện nữa, cầu dao, rồi nhờ người kéo, người bắt nữa. Thì nếu như nhà mà bạn mà xa với cái nhà có điện cho bạn kéo nhờ đó thì lại càng tốn chi phí đó nữa. Cái đường dây điện nó rất dài và trụ rất nhiều. Thì nếu như vậy thì nó bị lệ thuộc nữa. Bạn vừa phải tốn kém mà vừa lệ thuộc. Nhưng mà nếu như các bạn bắt điện năng lượng mặt trời thì nó lại lấy cái tiền mà nó tốn kém bởi các bạn nhờ người khác đó. Rồi kéo dây điện, rồi trụ rồi nữa đó. Mà các bạn để cái tiền đó để bắt qua năng lượng mặt trời thì nó vẫn đủ các bạn. Nó vẫn đủ. Có nghĩa là có thể là nó gần đủ, hoặc là nó đủ, hoặc là nó dư ra một chút. Tùy theo cái của bạn bắt xa hay bắt gần. Bạn càng ở xa với điện những nơi khác mà bạn muốn nhờ để mà kéo đó, để mà sử dụng đó, thì bạn càng bắt năng lượng mặt trời thì nó lại càng lợi. Vì xa thì đường dây nhiều, trụ nhiều, công nhiều, thì bạn bắt điện năng lượng mặt trời thì nó tốt hơn. Điện năng lượng mặt trời bạn không tốn cái đường dây vì nó bắt trực tiếp trên nhà các bạn. Và nếu như các bạn làm khéo thì điện năng lượng mặt trời đó bạn bắt trên mái tôn nhà bạn đó, thì nó còn làm gì mát mái tôn nữa và đỡ ồn nữa. Thay vì bạn làm nhà bạn có cái la phong ở dưới cho mưa nó xuống, nó không có ồn. Thì bạn bắt điện năng lượng mặt trời ở trên thì mưa nó xuống, nó lên tấm pin mang năng lượng mặt trời đó. Và nó không có ồn, nó giảm ồn. Nếu bạn bắt nhiều tấm thì mưa là hầu như không ồn luôn, nó hầu như không ồn. Và nó mát nữa. Mùa nắng thì vừa cái tấm tôn của bạn mà vừa tấm pin năng lượng mặt trời ở trên, thì nó thay vì bắt la phong ở dưới thì lại là la phong ở trên, tấm pin năng lượng mặt trời nó lấy mặt trời và nó tấm tôn thành tấm la phong, và nó rất là mát các bạn. Nhà mình đang bơm nước lên đó các bạn. Để mình đi ra chỗ khác chút nói chuyện với các bạn ha, cho nó đỡ ồn. Và như vậy thì khi bạn bắt tấm pin năng lượng mặt trời thì nó lại thành ra nó lại tiện nữa. Những chi phí khác thì bây giờ nó chi phí để bắt điện đó, thì các bạn lại thành ra bắt pin năng lượng mặt trời. Và các bạn có pin năng lượng mặt trời để sử dụng chủ động. Và đôi lúc là điện nhà nước cấp thì điện bạn cũng không cấp. Và cái chi phí đó là mình xây một cái nhà thì mình nghĩ rằng ở trong chi phí khoảng 100 triệu đổ lại là nhà gạch đó các bạn. Nhưng nhà gạch thì nó bền hơn tất cả những nhà khác. Vì những nhà khác đó các bạn xây á, thì ví dụ như nhà gỗ thì lâu ngày nó cũng sẽ bị mối mọt, nó đẹp, nó chiêu đó. Nhưng mà nếu các bạn sống ở vườn rừng, bạn xây dựng khu vườn mà vườn rừng đó, thì bạn phải xử lý gỗ. Nhưng mà cái tiền làm nhà gỗ mắc lắm nha các bạn, mắc hơn nhà gạch nhiều. Còn nhà tôn thì nó cũng gần bằng với nhà gạch, hay thậm chí là bằng với nhà gạch. Nhưng mà cái thời gian của nó thì không bằng. Về sống thì nó nóng hơn. Và khi mùa mưa gió đến thì gặp những nơi gió lớn thì nhà tôn nó sẽ không vững bằng những cái nhà gạch như vậy. Đây, mình có thể chia sẻ cái nhà của mình cho các bạn xem ha. Như vậy đó. Đơn giản như vậy thôi các bạn. Và
Nếu như các bạn muốn cho nó bền nữa thì các bạn tô nó lại. Ở đây thì có những người họ đóng tôn vào xung quanh nhà, không cần phải tô thì nó giảm được cái chi phí hơn, tô thì nó mắc hơn. Còn nếu mà bạn xây dựng vườn rừng đó thì vườn của bạn nó sẽ mát theo thời gian, và cái mát đó nó sẽ, khi hàng cây của mình bên này nó lớn lên, nó che mát cho cái nhà rồi thì cái nhà không có còn bị nóng nữa các bạn. Trưa thì có mấy tôn che ở trên, còn hướng đông bên kia thì sáng nó không có nắng bao nhiêu và có cây bên đó nữa, nên cuối cùng cái nhà nó sẽ được bảo vệ, nó luôn mát mát như vậy đó, và nó rất là bền các bạn. Ngày xưa những người ngày xưa ở trên đồi núi, mọi người làm nhà gỗ đó là từ họ làm những loại gỗ tốt các bạn. Họ làm những loại gỗ tốt, và nhà luôn ở trong một khu vườn mát, khu đồi núi mát, nên là cái nhà nó rất là bền. Nhưng gỗ bây giờ chúng ta làm gỗ nhưng mà gỗ nó không tốt như ngày xưa nữa. Ngày xưa gỗ tốt rất là nhiều, như là lim hay là sáo hay là xà cừ, là nhiều loại gỗ tốt. Nhưng ngày hôm nay gỗ tốt không nhiều, nhưng mà chúng ta thích nhà gỗ chúng ta làm lên thì những cái loại gỗ không tốt đó nó mau mục lắm, và chúng ta phải xử lý. Cái việc mục của nó thì rất là nhiều hóa chất, thì như vậy thì nó cũng độc hại các bạn, nhưng mà nó cũng không có bền bằng. Thì đó là một ý kiến nhỏ của mình vậy thôi. Còn nếu như các bạn thích và các bạn muốn có khả năng xử lý mối một và thích nhà gỗ, mình cũng rất thích các bạn. Cá nhân mình rất thích nhà gỗ. Cá nhân mình rất thích nhà gỗ. Và nếu tương lai mình có điều kiện thì mình cũng ao ước làm một cái nhà gỗ, mình cũng ao ước. Nhưng với điều kiện là mình phải biết được cái người thợ ở đó là rất là giỏi về nhà gỗ và họ xử lý nhà gỗ. Người địa phương mà xử lý về nhà gỗ rất là tốt kia. Nhưng mà đó là tương lai khi nào có tài chính dư dả các bạn. Còn không thì nó rất là uổng phí tài chính. Tất nhiên rồi, khi có nhiều thì nó không bao nhiêu, nhưng mà khi mà chưa có nhiều thì nó là một cái chi phí rất là khổng lồ, rất là lớn. Thì các bạn làm một cái nhà rồi các bạn nên bắt điện, rồi bắt điện để cho khỏi phải nấu cơm rất là vất vả. Và mình bắt thì chỉ có 3 tấm pin thôi các bạn. 1, 2, 3, đúng rồi, mình bắt có 3 tấm pin nè. 3 tấm pin thì mình và mình có thể nấu cơm được nè, có thể dùng được một cái trong cái pin mà mình bắt đó, cùng với 2 cái bình ở dưới. Một bình như vậy là 100 ampe, 12V 100 ampe, 2 bình là 200, và qua một cái biến tầng để nó thành điện 220 thì có thể nấu được nồi cơm điện ngày 2 lần. Còn đồ ăn thì nấu bằng bếp ga các bạn. Và dùng một cái tủ lạnh nhỏ nhỏ khoảng 200 lít, 220 lít đổ lại, mà phải là investor cho nó ít tốn điện. Và mình cũng chỉ dùng cái bình 100 ampe đó bằng bình nước thôi các bạn. Thì bình nước thì nó sẽ hạn chế cái việc cháy nổ. Còn bạn dùng bình lithium á, thì các bạn sẽ ngại với việc cháy nổ. Đặc biệt là cái nhà các bạn đang ở chỗ mà cây cối chưa nhiều, mà mùa nóng nó rất nóng đó. Các bạn dùng bình nước á, thì các bạn chỉ cần chịu khó. Cứ 1 tháng các bạn mở cái nắp nó ra, trong đó thì nó có đổ nước axit với pha với một ít nước nước như là Aquafina đó, Aquafino, thì pha để loãng cái nước axit đó ra. Và cái nước axit đó là cái nước để mà nó điện dẫn, nó dẫn điện, và nó cung cấp nó lưu giữ trong đó, nó lưu giữ và dẫn điện. Thì có nước hòa tan lỏng vào trong đó nữa, và một ít nước thôi, chủ yếu là axit lỏng. Và khi bạn dùng 1 tháng, 2 tháng nước nó bốc hơi, bạn mở một cái nắp ra, 1-2 cái nắp ra rất là dễ, vặn cái tay thôi cũng được. Bạn nhìn vô trong đó, mà nếu nước mà nó hạ xuống với cái mực mà cao nhất đó, bạn châm một chút vào, mà nước Aquafina nha, nước cắt, thì châm nó vào một chút cho nó bằng lại, thế là thôi. Và khi bạn châm nước như vậy, giống như chúng ta ngày xưa đi xe máy bình nước vậy, lâu lâu phải châm nước vậy thì nó bền hơn. Nó bền lắm. Nếu các bạn cứ để ý châm như vậy thì nó bền. Và tránh cái việc là dùng hết sạch điện rồi mới để cho mặt trời nó sạc lại. Thì như vậy bình các bạn dùng rất bền. Có thể được 2-3 năm hoặc là 3-4 năm tùy theo bạn chăm sóc nó. Đó là bạn
rửa cái sạch cái cọc nó đi để cho điện nó không có bị thoát ra, vì ba dơ đó nó xung quanh những cái cọc đó thì nó sẽ thoát điện ra, thì ngoài việc bạn dùng điện rồi còn điện thoát mất nữa, thì cái bình nó phải sạc nhiều hơn, nó làm việc nhiều hơn thì tất nhiên tuổi thọ nó sẽ ngắn hơn. Còn những cái đầu cọc đó nó luôn sạch. Sạch thì dễ lắm các bạn cầm xịt RB7 đó, các bạn xịt vô, thế là nó trôi xuống hết. Các bạn lấy khăn khô các bạn lau lau là xong. Thì đó là cách mình bắt điện năng lượng mặt trời. Thì nó trong vòng cả điện năng lượng mặt trời, cả camera, thì nó trong vòng đâu 25-30 gì đó các bạn, 3 tấm pin, một cái cục biến tần để chuyển đổi. Thì đó là cái cơ bản mà mình có thể dùng được khi các bạn xây dựng vườn rừng. Đó là cơ bản. Dùng được nấu cơm điện ngày 2 lần, bơm nước. Các bạn nhớ bơm nước thì mình đào giếng, chỉ có 10 mét thôi có nước rồi. Sau này mình có thể chia sẻ với các bạn thêm về việc đào giếng. Và bỏ một cái bơm chìm. Khi chúng ta ở thành phố về, chúng ta cứ nghĩ về những cái bơm motor truyền thống mà lâu này chúng ta bơm nước ở nhà dùng để đẩy lên trên bồn. Nhưng nếu chúng ta mua ở trên mạng đó, một cái bơm chìm nó chỉ có mấy trăm ngàn thôi các bạn, hay là triệu mấy chứ. Mình nhớ ở đó mình mua 1 triệu mấy một cái bơm chìm, đẩy lên cao khoảng 40 mét, hay là mình mua cái bơm chìm đẩy lên được 20 mét chứ, 20 mét hay là 30 mét gì đó. Và nó chỉ xài có mấy chục kW điện nó nhẹ lắm và không chổi than. Nó là gọi là bơm hỏa tiễn đó, các bạn lên trên mạng ghi chữ bơm hỏa tiễn, xài nó rất là bền. Một ngày mình bơm khoảng 1 lần đến 2 lần trong một cái bình 1.000 lít nước. 1.000 lít nước, bơm 2 lần như vậy, 1 hoặc 2 lần tùy theo giặt đồ các bạn. Và giặt đồ nhiều hay ít, có giặt đồ ngày đó có giặt đồ hay không, thì thường thì bơm một ngày khoảng 2 lần các bạn. Cứ tính một ngày lần rưỡi thì 1.500 lít nước. Vì nhà mình đông, các bạn thì chắc ngày một bình dùng 1.000 lít dùng không hết. Và khi các bạn nó ít tốn điện các bạn. Và khi các bạn dùng điện năng lượng mặt trời có một cái điều rất là hay là như thế này nè, là điện nó ổn định, nó vào bình rồi, xong rồi nó mới truyền tải ra, nên điện đó là điện đã được ổn định. Còn điện nhà nước đôi lúc bạn ở khu vực mà điện yếu hay điện mạnh và bạn là người thành phố và làm việc trên máy móc, máy vi tính hay là trên những cái thiết bị điện khác thì nó lại mau hư nữa. Nên ngày trước mình dùng cái máy bơm nổ, mình bơm thì cái bơm của mình nó bơm nước lên trên hồ là hết 25 phút hay nửa tiếng gì đó mới đầy cái bồn. Nhưng khi mình dùng cái điện năng lượng mặt trời mình chỉ bơm có 15 tới 20 phút thôi. Như vậy thì điện năng lượng mặt trời nó ổn định hơn, nó mạnh hơn các bạn, nó ổn định. Còn kia cái máy nổ nó lúc yếu lúc mạnh nó bơm nó nổ, tại vì nó nổ tùy thuộc vào ga ti của các bạn bằng như vậy. Thì cái máy các bạn cũng không bền bằng là cái điện năng lượng mặt trời nó smooth, nó gọi là gì, nó mượt, điện nó ra đúng chừng đó và luôn ổn định như vậy trong thời gian bao nhiêu trong ngày cũng như vậy cả. Lên thiết bị điện của bạn dùng rất là bền. Như vậy thì khoảng 25 đến 30 triệu cho việc bắt điện năng lượng mặt trời và camera luôn. Mình có cả camera luôn các bạn. Và bắt cả wifi nữa và gói 1 năm nữa đó. Như vậy thì các bạn có thể tính ra được cái số tiền là trong khoảng 30 triệu là bạn có wifi nè, có camera nè, có điện năng lượng mặt trời là 3 tấm pin nè, 2 cái bình 200 ampe và một cái cục biến tần. Như vậy thì một tấm pin bây giờ người ta bảo hành 20 năm các bạn. Nên các bạn nhớ nói người khác phải bảo hành 20 năm nha. Tất cả tấm pin năng lượng mặt trời đều bảo hành 20 năm cả các bạn. Các bạn nhớ, để rồi có nơi họ chỉ muốn bảo hành có 5 năm hay 10 năm, nhưng tất cả đều nơi nào cũng bảo hành 20 năm cả. Nên các bạn nhớ để mà có gì thương lượng với họ. Thì đó là cái chi phí mình điện năng lượng mặt trời. Và cái nhà khoảng mình không nhớ chính xác, nhà lẫn toilet, 1 phòng tắm, 1 phòng vệ sinh, thì mình chi phí khoảng là 130 triệu các bạn. 130 triệu cả nhà, cả toilet và phòng tắm và điện năng lượng mặt trời thì hết 130 triệu các bạn. Như vậy là ok ha. Thì khi các bạn có điện năng lượng mặt trời đó thì có điện, các bạn phải có điện và nhớ dùng bếp ga nha. Như vậy thì các bạn chỉ cần bỏ ra khoảng 130 triệu là có đầy đủ hết những cái tiện nghi đơn giản nhất
để nó phục vụ cuộc sống của bạn, cho các bạn không bị khó khăn. Còn nếu không các bạn lên các bạn nấu cơm bằng củi nè, không nấu cơm bằng bếp ga nè, rồi nấu đồ ăn bằng củi nè. Các bạn nên nấu đồ ăn bằng bếp ga và nấu cơm bằng nồi cơm điện, và các bạn bắt một dàn năng lượng mặt trời như vậy, thì thay vì cái tiền đó các bạn kéo điện này, trụ cột cây rồi nhờ vả người khác, hay là thậm chí là các bạn liên hệ với điện lực và có chi phí để mà bắt như vậy, thì các bạn xài điện năng lượng mặt trời. Rồi tùy theo nhu cầu các bạn, nếu các bạn làm việc online thì các bạn bắt thêm khoảng 1-2 tấm pin nữa, có nghĩa là 3 tấm pin là đủ lắm rồi đó các bạn. Nhưng mà nếu các bạn muốn đủ thêm nữa thì dùng điện cả ngày thì các bạn bắt 4 tấm pin và thêm một cái bình dưới cái bình 100A, mình xài 2 bình thì các bạn xài 3 bình, là nó sẽ đáp ứng đủ cho các bạn nhu cầu cơ bản các bạn, là tủ lạnh nè, máy giặt nè. Nếu các bạn muốn máy giặt nữa thì 4 tấm pin và 3 cục lưu trữ, 3 bình ắc quy lưu trữ, hay là 5 tấm pin và 3 bình ắc quy lưu trữ, thì nó chỉ thêm ra cho các bạn khoảng 10 triệu nữa thôi. Nó như vậy đó là các bạn có thể xài thoải mái. Như vậy thì mình cho là điện năng lượng mặt trời từ 3 đến 40 là các bạn xài thoải mái. Xài thoải mái. Như vậy thì mình ngại rằng chia sẻ dài quá, chứ mình cũng muốn chia sẻ chi tiết hơn, nhưng mà mình nghĩ rằng như vậy là các bạn có thể hiểu được rồi, và tương đối đầy đủ cho các bạn, để các bạn nếu có dự định làm nhà và ở trong vườn rừng thì các bạn nhớ tối thiểu đây là điều các bạn cần, thì nó sẽ làm cho cuộc sống của bạn cảm thấy thoải mái, dễ chịu, và thật sự là các bạn sẽ hưởng được điều dễ chịu và thoải mái trong đời sống, và không có quá bị cảm thấy khó khăn, khổ sở và cảm thấy nản lòng khi đến những nơi mới có điện, có internet, có thể có dùng máy giặt, nồi cơm điện, mọi thứ nó không có gì xa lạ cả các bạn, ngoài việc các bạn chỉ còn có di chuyển và sống cuộc sống thế thôi. Khương Vườn lại thật xin chào các bạn, hy vọng rằng điều chia sẻ này đem lại những cái gợi ý ích lợi cho các bạn. Nếu lần đầu tiên các bạn ghé qua khu vườn Lẽ Thật thì nếu các bạn yêu thích điều này thì cho mình một like, một subscribe, một yêu thích, một đăng ký kênh, và hẹn các bạn vào những vlog tiếp theo. Mình sẽ chia sẻ với các bạn những điều bổ ích, những điều tuyệt vời ở trong khu vườn, và điều tuyệt vời trong nông nghiệp bền vững, và những điều ích lợi cho cuộc sống của các bạn, để chúng ta cùng nhau có thể xây dựng một cuộc sống đơn giản và hạnh phúc, và nhiều niềm vui hơn. Tôi thật xin chào các bạn, sớm gặp lại các bạn, bye bye.